một dòng sông đầy ấp phù sa. Qua cửa cung hầu đổ ra biển lớn, một vùng dân ca ngọt ngào âm hưởng là quê em chân chân. Về cầu ngang chắc anh ngỡ ngàng trước sự đổi thay của vùng quê một thuở đầy chán mặn. Thôi chưa xa lòng mẹ cha ngày đêm quặn thắt nhìn cây lúa heo hò nghẹn trố trên đồng. Thơ cực vàng trừng nó đôi phập phồng, đồng đất có mình gì chát đắng nâng rác lưng trần xót lùi xa thời bom đạn gian nan, mà sao đời mẹ dần nhọc nhằn, thân cò đồng trắng lành trắng treo ôi đất nghèo, đời gieo neo lắm nỗi vẫn lầm lũi với nắng mưa dầu dày, nhà dột vách giữa gió dài mưa dầm, bị đời trong ngày chia sớm nỗi nhọc nhằn, đứa bỏ xứ ra đi đứa quằn lưng chống đỡ xới mặt khơi nguồn mắt đỏ bởi thủy chung nên nặng nỗi chờ trong đất dần khó nỗi chờ mong thêm chịu nặng người vẫn bền lòng cho dù cái đắng mong đất trả về được sáng sắc xuân tươi. Đã trở mình long lanh ước mơ vì một ngày mai cơm no là những tấm lòng kiên trinh sâu đậm, dám nghĩ dám làm biến chắc mặn cầu ngang hôm nay la la.
cánh cò bay qua vùng xưa đất trăng. Chắc lòng cũng sao xuyến lưng lưng khi nhìn miết đồng chua giờ đang long lanh ánh sao.